Hoa chuối mỏ két có đặc điểm bên ngoài được nhận xét là độc lạ. Những cánh hoa hình dạng mạnh mẽ, thuôn, nhọn, xếp với nhau từ hình giống như một chú chim đang ngẩng cao đầu kiêu hãnh. Hoa chuối mỏ két là biểu tượng của hình ảnh loài chim thần thoại hướng về nơi thiên đường, như đàn chim trời tung cánh kêu sa hướng về mẹ thiên nhiên. Đây là tư thế của sự tự do, phóng khoáng, hướng tới một hành trình lạc quan đầy mong đợi, đồng thời truyền tới nguồn năng lượng chói lóa tích cực. Hãy sống hết mình, vùng vẫy phương xa. Ngoài ra, hoa còn hiện thân hình ảnh của một người hiên ngang kiên cường vươn lên không ngừng nghỉ, dù cho cuộc sống khó khăn thử thách tới nhường nào.